Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có người sinh ra đã sung túc, trong khi kẻ khác lại chịu muôn vàn khổ cực? Vì sao có người luôn gặp may mắn, còn người khác lại lận đận cả đời? Phải chăng tất cả chỉ là ngẫu nhiên, hay do một bàn tay vô hình nào đó sắp đặt? Thực ra, cuộc đời không có gì là ngẫu nhiên cả. Mọi thứ đều vận hành theo luật nhân quả, như bóng theo hình, như vang vọng lại tiếng. Gieo một hạt mầm, rồi ngày mai sẽ gặt hái trái ngọt hay đắng chát. Tất cả đều từ chính những gì ta tạo ra. Gieo nhân thiện, ta hưởng phúc. Gieo nhân xấu, nghiệp báo sẽ không bỏ sót ai. Nhưng liệu nghiệp có thể hóa giải được không? Có cách nào để ta thay đổi số phận, để sống một cuộc đời an vui và tích đức cho đời sau? Trong từng lời dạy của Phật Pháp, trong từng trải nghiệm cuộc sống, ta sẽ dần nhận ra mọi khổ đau hay hạnh phúc đều bắt nguồn từ chính tâm ta. Khi hiểu luật nhân quả, ta không còn sợ hãi hay oán trách cuộc đời, mà học cách sống đúng đắn, gieo duyên lành, tạo phúc cho chính mình và những thế hệ mai sau. Hãy cùng lắng lòng để hiểu sâu hơn về nghiệp, về cách hóa giải và chuyển hóa cuộc đời bằng những hành động thiện lành từ hôm nay. Có bao giờ bạn tự nhìn lại cuộc đời mình và tự hỏi, vì sao ta gặp người này mà không phải người khác? Vì sao có những lúc đời ta thuận buồm xuôi gió, nhưng cũng có khi mọi thứ đều trở nên bế tắc? Những biến cố, những niềm vui, những nỗi đau, tất cả có thật sự chỉ là ngẫu nhiên, hay chúng đến từ những điều ta đã làm, đã nghĩ, đã gieo trồng từ trước? Nhân quả không phải là một câu chuyện thần thoại xa vời, cũng không phải là một sự trừng phạt hay phần thưởng được ban phát bởi một thế lực siêu nhiên. Nó chỉ đơn giản là quy luật vận hành của vũ trụ, như cách một hạt giống gieo xuống đất, rồi đến ngày sẽ nảy mầm. Hạt giống tốt sẽ cho ra hoa trái ngọt lành, còn hạt giống xấu, dù cố gắng che giấu, cũng sẽ mọc lên những quả đắng chát. Mọi hành động, dù nhỏ bé hay lớn lao, dù hữu hình hay vô hình, đều tạo ra một kết quả tương ứng. Một nụ cười trao đi có thể làm sáng bừng ngày của ai đó. Một lời nói cay nghiệt có thể trở thành vết thương hằn sâu trong lòng người nghe. Ta vung tay giúp đỡ một người ngã quỵ, rồi có ngày chính ta cũng sẽ nhận được bàn tay nâng đỡ giữa cơn hoạn nạn. Ta làm tổn thương ai đó, rồi một ngày chính ta cũng sẽ cảm nhận nỗi đau theo một cách nào đó, vào một thời điểm nào đó, có thể trong đời này, cũng có thể trong một kiếp khác. Nhân quả không phải là sự báo ứng ngay lập tức như ta vẫn tưởng. Nó vận hành theo cách riêng của nó, như dòng sông chảy miên man không ngừng, có lúc êm đềm, có lúc dữ dội. Đôi khi ta gieo một hạt giống xuống lòng đất mà tưởng như không có gì xảy ra, nhưng rồi một ngày nào đó, khi duyên hội đủ, cây sẽ mọc lên, bất kể ta còn nhớ hay đã quên đi hạt giống năm nào. Có những người cả đời làm thiện nhưng vẫn gặp nhiều trắc trở. Có những kẻ làm ác nhưng dường như vẫn sống an nhàn. Phải chăng nhân quả đã sai lệch? Không, nhân quả không bao giờ sai, chỉ là chúng ta chưa nhìn thấy toàn bộ bức tranh. Một cái cây trổ hoa rực rỡ không phải chỉ nhờ cơn mưa hôm qua, mà là nhờ cả những năm tháng đâm rễ âm thầm. Một người gặp bất hạnh hôm nay có thể là đang trả những món nợ từ quá khứ, và một kẻ hưởng phúc ngày nay có thể chỉ là đang sử dụng hết những phước báu còn lại trước khi nghiệp xấu trổ quả. Đôi khi ta oán trách cuộc đời bất công, nhưng lại quên rằng chính mình đã góp phần tạo nên số phận của mình. Ta tham lam, ta ích kỷ, ta nóng giận, rồi lại mong cầu được bình an. Ta gieo những hạt giống của sự dối trá, nhưng lại mong người đời đối đãi với ta bằng chân thành. Cuộc sống không vận hành theo cách như thế. Ta chỉ có thể nhận được những gì tương xứng với những gì mình đã trao đi. Nếu muốn có một cuộc đời hạnh phúc, trước hết hãy học cách gieo những hạt giống của sự tử tế. Nếu muốn được yêu thương, trước hết hãy biết yêu thương người khác. Nếu muốn bình an, hãy học cách buông bỏ sân hận, bớt đi một lời trách móc, thêm vào một ánh nhìn bao dung. Nhân quả không phải là một điều gì đó đáng sợ, mà là một điều công bằng nhất trong thế gian này. Nó không thiên vị bất cứ ai, không bỏ sót bất cứ điều gì. Giống như bóng không bao giờ rời hình, như tiếng vang vọng lại từ núi cao. Ta có thể che giấu hành động của mình trước người khác, nhưng không thể che giấu trước quy luật của vũ trụ. Cuộc đời là một vòng tròn luân hồi, nơi mọi thứ đều có sự kết nối vô hình. Một cánh bướm đập cánh bên này có thể tạo ra một cơn gió bên kia đại dương. Một suy nghĩ, một lời nói, một hành động hôm nay
có thể làm thay đổi cả cuộc đời ta sau này. Vậy thì tại sao không chọn gieo những điều tốt đẹp để ngày mai nhận lại những gì an yên? Có một câu chuyện kể rằng một người đàn ông giàu có nhưng bạc bẽo đã gặp một vị cao tăng và hỏi: làm thế nào để tôi có thể giàu hơn nhưng vẫn được nhiều người yêu quý? Vị cao tăng cười và nói: hãy thử một lần cho đi. Người đàn ông ấy nghe theo, nhưng khi thấy mình cho đi mà không nhận lại ngay lập tức, ông ta tức giận và quay lại trách móc vị cao tăng. Ngài chỉ mỉm cười và nói: hãy gieo một hạt mầm xuống đất hôm nay, rồi mai kia khi cây ra hoa, người sẽ thấy nó đẹp nhường nào. Hạnh phúc không phải là điều ta có thể sở hữu ngay lập tức, mà là kết quả của những gì ta đã nuôi dưỡng qua năm tháng. Nếu hôm nay ta sống thiện lương, dù chưa thấy ngay phần thưởng, nhưng chắc chắn ở một thời điểm nào đó, vũ trụ sẽ gửi đến ta những điều tốt đẹp theo cách mà ta không ngờ tới. Nhân quả không bỏ sót ai, nhưng cũng không phải là sự trừng phạt. Nó chỉ đơn giản là một tấm gương phản chiếu lại những gì ta đã làm. Nếu hôm nay cuộc đời của ta có nhiều bất hạnh, đừng vội oán trách. Hãy xem đó là một cơ hội để thay đổi, để sửa sai, để bắt đầu một hành trình mới với những hạt giống của yêu thương và chân thành. Rốt cuộc, số phận của ta không phải do ai khác quyết định, mà chính là do từng suy nghĩ, từng lời nói, từng hành động của ta mỗi ngày. Nếu muốn có một cuộc đời tốt đẹp, hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé. Một nụ cười, một lời nói thiện lành, một bàn tay giúp đỡ, tất cả đều là những hạt giống quý giá. Một ngày nào đó sẽ nở thành những bông hoa hạnh phúc. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có người sinh ra đã được hưởng cuộc sống đủ đầy, bình an, trong khi có những người phải chật vật suốt cả một đời? Có phải tất cả chỉ là may rủi, hay đằng sau đó còn có một quy luật vô hình nào khác? Nếu để ý kỹ, ta sẽ thấy rằng những người sống lương thiện luôn giúp đỡ người khác, dẫu có gặp trắc trở, nhưng cuối cùng vẫn tìm được bình an. Trong khi những ai chỉ biết nghĩ cho mình, sống tham lam, mưu mô, dù có giàu sang đến đâu cũng khó có được hạnh phúc thực sự. Phúc báo không phải là một món quà ngẫu nhiên mà cuộc đời ban tặng, mà là kết quả của những gì ta đã vun trồng qua năm tháng. Giống như một cái cây, nếu ta gieo hạt trên mảnh đất tốt, chăm sóc bằng tình yêu thương, thì rồi một ngày nó sẽ đơm hoa kết trái. Ngược lại, nếu ta bỏ mặc hoặc tưới tắm nó bằng lòng ích kỷ, sân hận, thì dù có cố gắng đến đâu, cái cây đó cũng không thể xanh tươi. Nhưng phúc báo không chỉ nằm ở những điều lớn lao, nó bắt đầu từ những điều nhỏ bé mà ta làm mỗi ngày. Một nụ cười dành cho người xa lạ, một lời động viên dành cho ai đó đang khổ tâm, một sự tha thứ thay vì oán hận. Những điều ấy có thể tưởng chừng như nhỏ nhoi, nhưng chúng tích tụ lại theo thời gian, trở thành những viên gạch xây nên cuộc đời an yên và hạnh phúc. Có một câu chuyện kể về một người đàn ông giàu có, nhưng luôn cảm thấy bất an, lo sợ bị mất đi những gì mình đang có. Một ngày nọ, ông ta gặp một vị thiền sư và hỏi: làm sao tôi có thể sống mà không còn lo lắng? Vị thiền sư mỉm cười và đưa cho ông ta một bát nước đầy tràn, bảo ông cầm trên tay mà đi một vòng quanh khu vườn. Nhưng nếu con làm đổ nước, con sẽ mất đi tất cả tài sản của mình, Ngài nói. Người đàn ông cẩn thận đi từng bước, mắt không rời khỏi bát nước, tim đập nhanh vì lo sợ. Khi quay trở lại, ông thở phào nhẹ nhõm: con không làm đổ một giọt nào. Vị thiền sư lại hỏi: vậy trong suốt thời gian qua, con có để ý đến những bông hoa trong vườn không? Người đàn ông sững lại, lắc đầu. Ngài cười: con đã quá lo giữ những gì mình có, đến mức không còn thấy được vẻ đẹp xung quanh. Đó là lý do vì sao con không cảm thấy hạnh phúc. Phúc báo cũng vậy. Nếu ta chỉ lo tích lũy cho bản thân mà quên đi việc cho đi, thì dẫu có nhiều đến đâu, tâm ta vẫn trống rỗng. Ngược lại, nếu ta biết sống vì người khác, biết chia sẻ, biết trao đi tình thương, thì dù không có nhiều của cải, lòng ta vẫn bình an. Sống thiện để hưởng phúc không có nghĩa là mong cầu một phần thưởng nào đó. Thực ra, khi ta giúp đỡ người khác bằng tâm chân thành, điều đầu tiên mà ta nhận được chính là sự thanh thản. Khi ta cho đi một bữa ăn, một chiếc áo, hay đơn giản là một lời an ủi, ta không chỉ mang lại niềm vui cho người khác, mà còn làm dịu đi những bất an trong chính mình. Đó là phúc báo ngay trong hiện tại. Đôi khi, ta nghĩ rằng muốn hưởng phúc thì phải làm những điều lớn lao, nhưng thật ra, những hành động nhỏ nhặt
lại có sức mạnh lớn hơn ta tưởng. Một người mẹ dạy con biết kính trên nhường dưới. Một người chủ đối xử công bằng với nhân viên. Một người xa lạ sẵn sàng nhường chỗ cho cụ già trên xe buýt. Tất cả những điều ấy tuy nhỏ bé nhưng đều là nhân lành. Rồi một ngày nào đó chúng sẽ nở thành những bông hoa đẹp trong cuộc đời. Trong kinh Phật có câu: muốn biết đời trước ta đã sống thế nào, hãy nhìn vào đời này. Muốn biết đời sau ta sẽ ra sao, hãy nhìn vào những gì ta đang làm hôm nay. Những việc ta làm không mất đi, chỉ là ta chưa thấy được quả báo của chúng. Khi ta giúp đỡ ai đó, dù người ấy có nhớ hay không, dù cuộc đời này có hồi đáp ngay hay không, nhưng trong vô hình ta đã tạo ra một dòng chảy tốt đẹp. Và một ngày nào đó, dòng chảy ấy sẽ quay về với ta. Có một ngọn nến không mất đi ánh sáng khi thắp sáng những ngọn nến khác. Trái lại, nó làm cả căn phòng trở nên rực rỡ hơn. Phúc báo cũng giống như vậy. Càng chia sẻ, càng rộng mở, thì ánh sáng của hạnh phúc càng lan tỏa. Một người sống thiện lương không phải vì mong cầu điều gì, mà bởi họ hiểu rằng chỉ có thiện lương mới mang lại sự bình an thực sự. Có người hỏi: nếu tôi làm điều tốt nhưng người khác không đáp lại, liệu tôi có bị thiệt thòi không? Câu trả lời là không. Bởi vì phúc báo không đến từ người mà ta giúp, mà đến từ chính những gì ta đã gieo. Một người nông dân khi gieo hạt xuống đất không trông mong vào lòng biết ơn của mảnh đất, mà đơn giản là vì đó là điều cần làm để có một mùa màng bội thu. Nếu ta cứ mãi đắn đo về việc liệu mình có nhận lại được điều xứng đáng hay không, thì ta đã tự giới hạn phúc báo của chính mình. Hãy cứ sống thiện lương, dù cuộc đời có đối xử với ta ra sao. Hãy cứ kiên nhẫn gieo nhân tốt, dù hôm nay ta chưa thấy được kết quả. Hãy cứ bao dung, dù có khi lòng tốt của ta không được đáp lại ngay. Bởi vì phúc báo không đo lường bằng ngày tháng, mà được tích tụ bằng cả một đời người. Và khi nhân duyên hội đủ, những gì ta đã cho đi, những gì ta đã trao gửi bằng sự chân thành, rồi cũng sẽ trở lại với ta theo những cách mà ta không thể ngờ đến. Có bao giờ bạn cảm thấy cuộc sống của mình đầy rẫy những khó khăn, bất hạnh, dù bản thân chẳng làm gì nên tội? Có những người sinh ra trong cảnh nghèo khó, vất vả, dù cố gắng thế nào cũng không thể thoát ra. Có người luôn gặp trắc trở trong công việc, tình duyên lận đận, dù họ sống lương thiện, không hại ai. Cũng có người dù chẳng làm điều gì xấu, nhưng luôn gặp những điều không may, như thể số phận đang trêu đùa họ. Nhiều người cho rằng đó là do vận rủi, là số kiếp đã an bài. Nhưng theo quy luật nhân quả, không có gì xảy ra một cách ngẫu nhiên. Những điều ta gặp trong đời đều là kết quả của những nhân ta đã gieo, có thể là trong kiếp này hoặc từ những kiếp trước. Nghiệp xấu không phải là sự trừng phạt, mà là cơ hội để ta nhận ra lỗi lầm và sửa chữa. Điều quan trọng là ta có biết cách chuyển nghiệp hay không. Nghiệp giống như một dòng nước chảy xiết. Nếu ta không biết cách, ta sẽ bị cuốn trôi theo nó. Nhưng nếu ta hiểu được bản chất của nghiệp, ta có thể thay đổi hướng chảy, có thể biến dòng nước giữ thành suối nguồn mát lành. Chuyển nghiệp không phải là xóa bỏ hoàn toàn nghiệp xấu, mà là làm thay đổi cách ta đón nhận nó và tìm cách chuyển hóa nó thành điều tốt đẹp hơn. Cách hóa giải nghiệp xấu không phải là ngồi chờ đợi một phép màu, mà là bắt đầu từ chính tâm của ta. Khi ta thay đổi cách suy nghĩ, cách sống, thì nghiệp cũng dần chuyển hóa theo. Có 4 cách quan trọng để hóa giải nghiệp xấu và tìm lại bình an trong cuộc sống. Thứ nhất, sám hối và buông bỏ oán hận. Khi ta gây nghiệp xấu trong quá khứ, dù là vô tình hay cố ý, điều đầu tiên ta cần làm là nhận ra lỗi lầm và thành tâm sám hối. Sám hối không có nghĩa là tự trách móc bản thân hay chìm đắm trong sự hối hận, mà là chân thành nhận ra sai lầm, từ đó không lặp lại nữa. Có những người vì không thể tha thứ cho chính mình mà sống trong dằn vặt, đau khổ. Nhưng sự dằn vặt ấy không thể xóa bỏ nghiệp, chỉ có sự thay đổi thực sự trong hành động mới giúp ta chuyển hóa được nó. Thứ hai, làm nhiều việc thiện để tạo nghiệp lành. Nghiệp không phải là thứ cố định, mà luôn có thể thay đổi. Giống như một người từng phạm lỗi có thể làm việc thiện để chuộc lại lỗi lầm, ta có thể gieo những hạt giống tốt để làm vơi đi những nghiệp xấu đã gieo trong quá khứ. Mỗi việc thiện ta làm, dù nhỏ bé đến đâu, cũng có thể giúp ta tạo phúc, dần dần làm nhẹ đi những nghiệp xấu. Hãy bố thí, giúp đỡ người khó khăn, nói lời thiện lành, sống chân thành. Tất cả những điều ấy sẽ giúp ta thay đổi dòng chảy của nghiệp. Thứ ba, sống với tâm từ bi.
buông bỏ sân hận. Một trong những nguyên nhân chính khiến nghiệp xấu tiếp tục trói buộc ta là vì ta vẫn còn ôm chấp những oán hận, giận dữ trong lòng. Khi ta giận một ai đó, khi ta mong muốn trả thù hay muốn người khác chịu đau khổ, chính ta lại là người đang tự trói mình vào vòng luân hồi của nghiệp. Nếu ta biết tha thứ, biết buông bỏ những tổn thương trong quá khứ, ta sẽ không còn tạo thêm nghiệp mới. Lòng từ bi không chỉ giúp người khác mà còn là cách giúp chính ta giải thoát khỏi những đau khổ do nghiệp mang lại. Thứ tư, hành thiền và giữ tâm an nhiên. Khi tâm ta loạn động, khi ta để mình bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực, ta dễ dàng tạo thêm nghiệp xấu. Nhưng nếu ta biết giữ tâm an nhiên, biết quán chiếu để hiểu rõ mọi sự trên đời đều có nhân duyên của nó, ta sẽ không còn bị nghiệp chi phối quá nhiều. Thiền giúp ta nhìn rõ bản chất của mọi sự, giúp ta buông bỏ những chấp niệm, từ đó chuyển hóa nghiệp xấu thành cơ hội để tu sửa và trưởng thành. Có một câu chuyện kể về một người đàn ông nghèo khổ, suốt đời sống trong bất hạnh. Một ngày nọ, ông tìm đến một vị thiền sư và than phiền rằng số phận của ông quá khổ, dù làm gì cũng không thể khá lên. Vị thiền sư không nói gì, chỉ đưa cho ông một ly nước và bảo: "Con hãy bỏ một nắm muối vào đây rồi uống." Người đàn ông làm theo, nhưng ngay lập tức nhăn mặt vì nước quá mặn. Thiền sư lại dẫn ông đến bên hồ và bảo: "Bây giờ con hãy bỏ một nắm muối vào hồ." Người đàn ông làm theo rồi uống nước trong hồ. "Có còn vị mặn không?" Thiền sư hỏi. Người đàn ông lắc đầu. Vị thiền sư mỉm cười: "Những khó khăn, nghiệp chướng trong đời con cũng giống như nắm muối. Nếu tâm con chỉ như một ly nước nhỏ thì mỗi bất hạnh đều trở nên cay đắng, khó nuốt. Nhưng nếu tâm con rộng lớn như hồ nước thì dù có bao nhiêu muối cũng không thể làm con đau khổ. Chuyển nghiệp không phải là làm biến mất hết mọi đau khổ, mà là làm cho tâm ta rộng lớn hơn, để những khổ đau không còn có thể làm ta gục ngã. Khi ta thay đổi chính mình, khi ta mở rộng lòng mình, thì dù nghiệp xấu có đến, ta cũng có thể nhẹ nhàng đón nhận, không còn bị nó trói buộc. Đời người không ai tránh khỏi những lúc gặp nghiệp chướng, nhưng thay vì oán trách, ta có thể chọn cách hóa giải nó bằng tâm từ bi, bằng những việc làm thiện lành, bằng sự nhẫn nại và buông bỏ. Nếu ta biết cách chuyển hóa nghiệp xấu, thì dù có phải đi qua những chặng đường gập ghềnh, tâm ta vẫn có thể bình an. Và khi ta biết cách sống một cách thiện lương, bao dung, cuộc đời ta rồi cũng sẽ thay đổi theo những hướng mà ta không ngờ đến. Có một câu nói xưa rằng, muốn biết quá khứ của một người, hãy nhìn vào cuộc sống hiện tại của họ. Muốn biết tương lai của một người, hãy nhìn vào những việc họ làm hôm nay. Đời người không phải ngẫu nhiên mà có người giàu sang phú quý, có người lại sống trong nghèo khó. Có người gặp nhiều may mắn, có người lại luôn trắc trở, lận đận. Tất cả những điều ấy đều có nguyên do, đều là kết quả của những nhân duyên mà họ đã tạo từ trước. Chúng ta thường nghe nói đến khái niệm phúc báo, những điều may mắn, thuận lợi mà con người nhận được nhờ vào những việc thiện lành họ đã làm trong quá khứ. Nhưng phúc báo không phải là thứ có sẵn, cũng không phải điều ai cũng có, mà nó là kết quả của những gì ta đã gieo trồng. Phúc như một cánh rừng rộng lớn. Nếu ta không biết chăm sóc, vun trồng, theo thời gian, rừng cây ấy sẽ cạn kiệt. Nhưng nếu mỗi ngày ta biết gieo thêm những hạt giống tốt, rừng phúc sẽ ngày càng tươi xanh, che chở cho ta qua bao sóng gió cuộc đời. Tích đức, tạo phúc không phải là để mong cầu điều gì ngay lập tức, mà là để dựng xây một nền tảng bền vững cho tương lai của chính mình và cả những thế hệ sau. Cách gieo phúc báo cho tương lai: 1. Sống lương thiện, không hại người. Có câu, người có đức đi đến đâu cũng được kính trọng, kẻ không có đức dù giàu sang cũng chẳng ai muốn gần. Trong cuộc sống, điều quan trọng nhất không phải là ta giàu hay nghèo, thành công hay thất bại, mà là ta có sống một đời lương thiện hay không. Người lương thiện không cần phải làm điều gì quá lớn lao, chỉ cần luôn giữ tâm ngay thẳng, không hại người, không vì lợi ích bản thân mà chà đạp lên người khác. Sống lương thiện không phải là yếu đuối hay dại khờ, mà là một sự lựa chọn. Khi ta đối xử tốt với người khác, ta cũng đang gieo trồng những hạt giống tốt cho chính mình. Có thể ngày hôm nay ta chưa thấy kết quả, nhưng những hạt giống ấy sẽ nảy mầm vào một ngày nào đó, mang đến cho ta những điều tốt đẹp mà ta không ngờ tới. Tu, bố thí và giúp đỡ người khác. Có một câu chuyện kể rằng, một người đàn ông giàu có đi ngang qua một ngôi làng.
thấy một bà cụ đang đói khát, ông liền lấy một ít bánh mì trong giỏ ra cho bà. Bà cụ nhận lấy, cười hiền lành và chúc ông luôn có những điều tốt đẹp trong đời. Nhiều năm sau, người đàn ông làm ăn thất bại, trắng tay, phải lang thang xin ăn. Một ngày nọ, ông ghé vào một ngôi nhà xin bát cơm. Chủ nhà là một người phụ nữ trẻ giàu có. Khi nhìn thấy ông, cô đã rơi nước mắt và bảo con từng là một đứa bé mồ côi, sống nhờ vào sự bố thí của người khác. Ngày ấy, có một người đàn ông tốt bụng đã cho con miếng bánh mì, nhờ đó con sống sót. Hôm nay con muốn trả ơn cho người ấy. Hóa ra, những gì ta cho đi không bao giờ mất, mà luôn quay lại theo một cách nào đó. Bố thí không chỉ là cho tiền bạc, mà còn là sự giúp đỡ về tinh thần, lời động viên, sự cảm thông. Khi ta giúp người khác vượt qua khó khăn, có thể ngày mai chính ta cũng sẽ nhận được sự giúp đỡ khi cần. Thuy, nói lời thiện lành, tránh khẩu nghiệp. Người xưa có câu, họa từ miệng mà ra, phúc từ miệng mà vào. Lời nói có sức mạnh rất lớn, có thể mang đến niềm vui, động viên người khác, nhưng cũng có thể làm tổn thương, gây đau khổ. Một câu nói cay nghiệt có thể khiến ai đó tổn thương suốt đời, nhưng một lời nói tử tế có thể cứu vớt một trái tim đang tuyệt vọng. Biết nói những lời thiện lành, tránh thị phi, không đâm thọc, không gieo rắc những điều tiêu cực, cũng là một cách tạo phúc cho chính mình. Những gì ta nói ra không chỉ ảnh hưởng đến người khác, mà còn quay lại với chính ta. Một người luôn nói những lời tốt đẹp, tạo thiện cảm với mọi người, thì đi đến đâu cũng có người yêu quý. Đó cũng chính là phúc báo. Phố, hiếu thuận với cha mẹ, sống có đạo nghĩa. Không có ai trên đời này yêu thương ta nhiều như cha mẹ. Công lao sinh thành, dưỡng dục của cha mẹ không gì có thể sánh bằng. Nhưng có nhiều người khi còn nhỏ thì phụ thuộc vào cha mẹ, đến khi trưởng thành lại quên đi công ơn ấy, mãi mê chạy theo cuộc sống riêng mà bỏ mặc đấng sinh thành. Hiếu thuận với cha mẹ là một trong những điều quan trọng nhất để tích phúc. Một người biết yêu thương, chăm sóc cha mẹ thì cuộc sống cũng sẽ gặp nhiều may mắn. Phúc từ hiếu hạnh không chỉ giúp ta có cuộc sống tốt đẹp hơn, mà còn tạo nên một tấm gương cho con cháu noi theo. Phai, giữ tâm bình an, không sân hận. Một trong những nguyên nhân khiến con người mất đi phúc báo là vì tâm quá nhiều sân hận, ganh ghét. Khi ta đố kỵ với thành công của người khác, khi ta ôm trong lòng những oán hận không nguôi, ta đang tự hủy hoại phúc báo của chính mình. Tâm bình an chính là một loại phúc. Khi ta biết chấp nhận những điều không thể thay đổi, biết buông bỏ những điều không đáng bận tâm, ta sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng trong tâm hồn. Người có tâm an nhiên thì dù gặp chuyện gì cũng không bị xáo trộn, luôn giữ được sự điềm tĩnh và sáng suốt. Phúc báo là kết quả của những gì ta làm hôm nay. Có nhiều người luôn mong muốn có cuộc sống an nhàn, may mắn, nhưng lại không chịu làm điều thiện. Họ chỉ biết cầu mong, nhưng không hành động. Nhưng phúc báo không đến từ những lời cầu xin, mà đến từ những gì ta đã gieo. Giống như một cái cây, muốn có quả ngọt, ta phải biết chăm sóc, vun trồng từ hôm nay. Tích đức, tạo phúc không phải là điều gì xa vời, mà nằm trong từng hành động nhỏ của ta mỗi ngày. Một nụ cười với người xa lạ, một lời động viên khi ai đó gặp khó khăn, một sự giúp đỡ chân thành, tất cả đều là những hạt giống thiện lành mà ta gieo vào cuộc đời. Và rồi, vào một ngày nào đó, khi ta cần, những hạt giống ấy sẽ đơm hoa, kết trái, mang đến cho ta một cuộc sống đầy phúc lành. Có một quy luật bất di bất dịch chi phối cuộc đời này, đó là luật nhân quả. Nhân gieo xuống đất nào, cây mọc lên từ đất ấy. Một hạt giống ngọt không thể sinh trái đắng, một hạt giống xấu không thể nở thành hoa thơm. Nhân quả không phải là một sự trừng phạt, cũng không phải là sự ban thưởng ngẫu nhiên, mà là kết quả tất yếu từ những gì ta đã làm. Có người tự hỏi, vì sao có người làm điều ác nhưng vẫn giàu sang? Vì sao có người hiền lành nhưng lại chịu khổ? Nhưng nhân quả không chỉ tính trong một đời. Như một hạt mầm có thể cần thời gian dài để trổ quả, những gì ta đã gieo cũng có thể phải qua nhiều năm, nhiều kiếp mới nhận được kết quả. Không ai có thể trốn tránh nhân quả, chỉ là quả báo đến sớm hay muộn mà thôi. Có một câu chuyện về một vị tướng thời xưa. Khi còn trẻ, ông từng vì chiến tranh mà giết hại nhiều người vô tội. Nhưng sau này, khi đã lui về sống đời an nhàn, ông phát tâm làm nhiều việc thiện, xây chùa,
giúp đỡ dân nghèo. Ông nghĩ rằng như vậy là đã đủ để chuộc lại lỗi lầm trước kia. Nhưng rồi, trong những năm cuối đời, ông mắc một căn bệnh quái ác, sống trong đau đớn triền miên. Một vị cao tăng đã nói với ông, nhân quả không phải là điều có thể xóa bỏ bằng vài việc thiện. Việc ác đã gieo, quả đã định. Nhưng may mắn thay, ông đã tích nhiều thiện lành, nhờ đó mà quả báo nhẹ hơn rất nhiều. Câu chuyện này cho thấy rằng nhân quả không bao giờ sai lệch. Nếu gieo nhân thiện, sớm muộn gì ta cũng sẽ gặp phúc báo. Nếu làm điều ác, sớm muộn gì cũng sẽ phải chịu nghiệp báo. Không có ai thoát được quy luật này. Dù là vua chúa hay dân thường, dù giàu hay nghèo, hiểu được nhân quả, ta sẽ không còn oán trách số phận, cũng không còn ganh ghét những người giàu có hơn mình. Ta sẽ hiểu rằng mọi sự đều có nguyên nhân. Điều quan trọng không phải là than trách về những gì đã xảy ra, mà là làm sao để sống tốt hơn từ giây phút này. Có một người đàn ông nghèo khổ đến gặp một bậc hiền triết than vãn: tôi sống lương thiện nhưng vẫn nghèo, còn có kẻ gian trá lại giàu có. Nhân quả ở đâu? Bậc hiền triết mỉm cười, chỉ vào một gốc cây và nói: gốc cây này hôm nay héo úa vì bị chặt rễ từ năm trước. Nhưng nếu ngay bây giờ ta chăm bón lại, đến năm sau nó sẽ xanh tốt. Cuộc sống của ông cũng vậy. Nếu hôm nay ông tiếp tục sống lương thiện, tích đức, thì phúc báo sẽ đến vào lúc thích hợp. Chỉ cần ta kiên trì gieo những điều thiện lành, biết tu dưỡng bản thân, biết yêu thương người khác, thì một ngày nào đó phúc báo sẽ đến với ta theo những cách mà ta không ngờ tới. Khi hiểu rõ nhân quả, ta sẽ không còn sợ hãi trước khó khăn, không còn bi quan khi gặp thử thách. Ta sẽ vững tâm mà sống, vì biết rằng tất cả những gì ta làm hôm nay chính là nền tảng cho ngày mai. Nhân quả không bỏ sót ai, nhưng cũng không đóng chặt cánh cửa cho bất cứ ai. Nếu hôm nay ta thay đổi, nếu hôm nay ta biết sống đúng với đạo lý, thì dù quá khứ có ra sao, tương lai vẫn có thể rạng rỡ hơn. Cuộc đời là một vòng xoay bất tận của nhân và quả. Thiện hay ác, tốt hay xấu, sớm hay muộn, tất cả rồi cũng sẽ có hồi đáp. Như cổ nhân đã dạy, thiện ác đến lúc cũng có báo. Không phải không báo, chỉ là chưa đến lúc. Có những điều ta làm hôm nay chưa thấy ngay kết quả, nhưng thời gian sẽ trả lời tất cả. Bởi vậy, đừng vì thấy kẻ ác sống sung túc mà lung lay niềm tin vào lẽ trời. Đừng vì bản thân gặp khó khăn mà nghi ngờ sự công bằng của nhân quả. Hãy vững tâm làm điều thiện, bởi một hạt mầm tốt cần đủ nắng, đủ nước, đủ thời gian mới có thể trổ hoa. Sống đúng với đạo lý, giữ lòng trong sáng, rồi một ngày phúc báo sẽ đến theo những cách ta không ngờ tới. Nếu bạn thấy những bài học từ cổ nhân ý nghĩa và sâu sắc, hãy cùng đồng hành với cổ nhân xưa. Hãy like, chia sẻ và để lại suy nghĩ của bạn dưới video, bởi mỗi tương tác của bạn chính là một cách lan tỏa trí tuệ ngàn đời, giúp nhiều người hơn nữa hiểu về nhân quả, về đạo lý sống ở đời. Nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học quý giá từ cổ nhân, để mỗi ngày trôi qua đều là một ngày học hỏi và tu dưỡng. Hãy gieo nhân thiện từ hôm nay, để ngày mai gặt được những hoa thơm trái ngọt